Nếu như đã có bảng xếp hạng visual của Girl Love thì ngại gì không làm bảng xếp hạng visual của Boy Love. Hôm nay Uni sẽ xếp hạng top 5 cặp có visual nổi bật nhất, dựa trên các bảng bình chọn của fan về couple và mức độ tương tác và những gương mặt thường xuyên xuất hiện trong các cuộc bầu chọn nam thần Boy Love hiện nay. Nói trước cho đỡ công chuyện nha, đây không phải phán quyết tuyệt đối cuối cùng của tòa án nhan sắc quốc tế. Bảng xếp hạng này được dựa trên các bảng xếp hạng khác do fan bình chọn gần đây. Uni không có quyền can thiệp nên đừng vô ném đá Uni nha. Ok, vào việc luôn nhé. Số 5, William và S. William S là kiểu cặp đôi bạn nhìn riêng từng người đã thấy đẹp, nhưng khi xếp chung vào một khung hình thì độ đẹp tự nhiên chuyển sang chế độ điện ảnh, không cần khói, không cần gió. Hai người chỉ cần đứng yên trong một bộ vest đen là fandom đủ lý do cắn khóe môi và dở vào phân tích nghệ thuật ánh sáng. William có gương mặt mang chất idol rõ, đường nét sắc nhưng không dữ, phần ánh mắt dài, ánh mắt nhìn hơi trầm và sống mũi thẳng, và khuôn miệng tạo cảm giác lúc nào cũng đang giữ lại một câu chuyện gì đó chưa nói. Đây là kiểu visual càng nhìn lâu càng dễ dính. Ảnh đầu tiên thấy đẹp trai, ảnh thứ hai thấy có khí chất, tới video thứ 7 thì bạn bắt đầu tự hỏi tại sao mình lại biết lịch trình của một người sống cách mình cả nghìn cây số. Hả? Điểm mạnh nhất của William là sự linh hoạt khi tóc được vuốt gọn, mặc vest hoặc áo khoác có cấu trúc. Cậu ấy tạo cảm giác trưởng thành, giống như trưởng nhóm một nhóm nhạc mà chỉ cần quay đầu là sân khấu tự phải biết ánh sáng đèn. Nhưng khi để tóc mềm, mặc áo len hoặc áo sơ mi đơn giản, đường nét lại dịu xuống ngay. Visual này không đóng một vai, nó tăng ca. S đi theo hướng thanh lịch hơn, gương mặt gọn, mắt sáng, môi đầy vừa phải và tổng thể rất sạch. Cậu ấy có nét sang nhưng không xa cách, kiểu người mặc áo sơ mi trắng bình thường mà vẫn khiến bạn nghi ngờ chiếc áo đó chắc chắn phải có hợp đồng quảng cáo riêng. Khi không cười, S hơi lạnh và khó đoán, nhưng vừa cười lên là toàn bộ gương mặt sáng ra, khiến người ta quên lúc nãy mình đang cố tỏ ra tỉnh táo. Đặt William bên cạnh S, sự đối lập hoạt động cực tốt. William có độ sâu và nét trưởng thành của một idol đứng trên sân khấu. S lại tinh tế, mềm và sáng như nhân vật bước ra từ một bộ ảnh thời trang tối giản. Một người kéo mắt bạn bằng khí chất, người còn lại giữ mắt bạn bằng sự thanh thoát. Trong tempo, vest tối màu và bố cục cận mặt càng làm sự đối lập này rõ hơn. William chậm, S sáng, một người tạo sức nặng, một người tạo độ mềm. Kết luận, sang thanh lịch, lên hình rất có chiều sâu, không ai nuốt mất ai, vì cả hai đều có điểm nhận diện riêng. Nhược điểm duy nhất là xem cặp này quá lâu dễ khiến bạn mở tủ quần áo ra, nhìn đống áo thun cũ của mình và thấy cuộc đời mình cần được tái cơ cấu. Số 4, Bert và Santa. Bert và Santa là màn kết hợp giữa hai kiểu đẹp hoàn toàn khác nhau, nhưng đứng cạnh lại rất hợp. Bert mang nét nam tính, sắc và có chút nổi loạn. Santa lại sáng, mềm, trẻ trung và có khả năng biến một nụ cười thành vũ khí sát thương diện rộng. Một bên giống nam chính đi ra từ phim hành động, một bên giống người khiến nam chính quên đi luôn kịch bản trả thù. Bert có lông mày rõ, mắt sâu và quai hàm rộng và biểu cảm rất mạnh. Cậu ấy hợp với kiểu tóc có độ rơi tự nhiên, hơi ướt hoặc vuốt tách lọn, vì cách tạo kiểu đó làm nổi bật ánh mắt và cấu trúc xương mặt. Khi Bert không cười, visual có chút lạnh và nguy hiểm. Khi cười lệch nhẹ, cảm giác lại chuyển sang tinh nghịch. Santa có đường nét mềm hơn, mắt tròn, sáng, môi rõ, gương mặt nhỏ và nụ cười linh hoạt. Khi tạo dáng nghiêm túc, Santa vẫn giữ được nét thanh tú hơi mong manh, rất hợp với concept thời trang mềm, áo sáng màu hoặc trang sức nhỏ. Nhưng tới lúc cười, năng lượng đổi hẳn. Cậu ấy cười bằng cả ánh mắt, làm gương mặt có độ gần gũi rất cao, kiểu người mà bạn nhìn ảnh sân khấu thì thấy đẹp trai, xem hậu trường 5 phút lại có cảm giác quen từ hồi cấp 2. Trong khi cấp 2 của Uni chỉ quen căng tin, sổ đầu bài và không quen ai đẹp trai cỡ này hết. Santa còn ăn ảnh ở góc nghiêng, đường mũi gọn, càm thanh và phần tóc ôm mặt tạo cảm giác rất nhẹ. Nếu Bert là đường nét được vẽ bằng bút mực đen, Santa giống như màu nước, hai kiểu khác nhau nhưng đặt lên cùng một trang lại không hề đánh nhau. Điểm khiến Bert và Santa nổi bật là độ tương phản vừa đủ. Bert có đường nét đậm và ánh mắt nặng hơn, Santa mềm, sáng và có nét đáng yêu. Bert làm Santa trông càng thanh, Santa lại khiến Bert lại bớt lạnh. Nhưng thiết kế gọi là cân bằng tương phản, fandom gọi đơn giản hơn, đẹp đôi quá trời. Cả hai hợp với suit rộng, màu trung tính và những khoảnh khắc tương tác tự nhiên. Lúc nghiêm túc thì sang, lúc cùng lười thì lại thành kiểu bạn trai nhà bên, nhưng nhà bên thuộc khu đô thị cao cấp. Kết luận, một người sắc, một người mềm, một người có vai lạnh, một người kéo nhiệt độ lên ngay lập tức. Nhược điểm là fan mới rất dễ xem một clip rồi nói, chỉ tìm hiểu thôi. 3 ngày sau đã thuộc màu đại diện và lịch fan meeting. Số 3, Ken Namping. Ken Namping bước vào bảng xếp hạng bằng một loại năng lượng rất rõ, visual cổ điển gặp visual thanh tú. Ken là gương mặt khiến người ta hiểu tại sao cứ có bảng bình chọn nam thần lại fandom kéo nhau đi vote như đang làm nhiệm vụ quốc gia. Namping mang nét mềm, sáng và có chút bí ẩn, càng hợp với concept truyền thống hoặc huyền bí. Ken có cấu trúc gương mặt mạnh, lông mày đậm, mắt rõ và sống mũi cao, hàm vuông gọn. Đây là kiểu đẹp có trọng lượng, lên ảnh không bị phẳng và rất hợp với ánh sáng tạo khối. Khi mặc suit, Ken có vai trưởng thành, đỉnh đạt. Khi mặc trang phục truyền thống, đường nét lại càng nổi vì gương mặt có độ cân xứng và nét nam tính cổ điển. Nhìn Ken trong một số bộ ảnh, Uni có cảm giác người này không cần tìm góc đẹp phải tự tìm tới người này. Ánh mắt của Ken nhìn thẳng thì mạnh, nghiêng nhẹ thì lại trầm và có chiều sâu. Cận cảnh luôn tạo cảm giác nhân vật đang giấu một bí mật lớn, có thể là lời nguyền trăm năm, cũng có thể chỉ là chưa ăn tối.
Nam Thiên lại có một kiểu đẹp khác hẳn, gương mặt nhỏ, đường nét mềm, mắt có độ long lanh tự nhiên và môi tạo cảm giác rất dịu. Cậu ấy hợp với tóc rủ nhẹ, mái có độ phồng vừa phải và styling thanh thoát. Nếu khen gây ấn tượng ngay từ cái nhìn đầu tiên, Nam Thiên là kiểu càng nhìn càng thấy nhiều chi tiết đẹp, góc nghiêng nhẹ, ánh mắt khi không cười, độ cong của môi khi lúc cười nhỏ, toàn những thứ khiến tem đẩy thường phải zoom cảnh quay chậm để soi, rồi tuyên bố phát hiện mới như nhà khảo cổ vừa được mở lăng mộ. Nam Thiên đặc biệt hợp với các trang phục truyền thống, hoa văn và phụ kiện tinh tế, càng đẩy nét thanh tú lên rõ hơn. Cậu ấy vừa hợp bối cảnh hiện đại, vừa có thể bước thẳng vào một câu chuyện huyền bí mà không hề lạc quẻ. Khi Ken đứng cạnh Nam Phiên, sự chênh lệch đường nét tạo ra hiệu ứng mạnh. Ken đậm, khung hình rõ và có khí chất bảo vệ. Nam Phiên nhẹ, tinh tế và ánh mắt mềm hơn. Một người giống bức tượng được tạc chắc tay, một người giống tranh lụa. Chỉ cần Ken nhìn nghiêng sang, Nam Phiên ngước lên hoặc né ánh mắt nhẹ. Khung hình đã có câu chuyện. Fandom gọi đó là hint, Uni gọi đó là tiết kiệm ngân sắc thoại. Kết luận, Ken mạnh, cổ điển và có xương mặt rất nổi. Nam Phiên thanh, mềm và bắt ánh sáng tốt. Nhược điểm là cặp này khiến khán giả xem một bộ phim huyền bí mà đôi khi quên sợ ma vì còn bận soi đường nét 259. Số 2, John và Đân. John và Đân có visual thuộc nhóm dễ nhận diện nhất của làng boy lớp Thái. Hai người không chỉ đẹp riêng, họ còn có lợi thế đáng gờm, đứng cạnh nhau giống một chiến dịch thời trang đã tính toán trước, dù có khi chỉ là đang đi từ xe vào sự kiện. John sở hữu gương mặt lạnh, sắc và có độ tế cao, lông mày đậm, mắt sâu, mũi rõ, quai hàm gọn và môi có đường nét đẹp. Cậu ấy hợp với tóc vuốt ngược, tóc rẽ ngoi hoặc những kiểu làm lộ trán. Vì càng để lộ cấu trúc mặt thì visual càng có lực. Khi trông nhìn thẳng camera, cảm giác rất tự tin, đôi lúc lại hơi thách thức. Kiểu ánh mắt nói rằng, tôi biết tôi đẹp và điều đáng ghét nhất là khứa biết đúng. Trông cực kỳ hợp với suit đen, áo da và trang sức bạc. Nhưng khi cười, gương mặt mềm đi đáng kể, đang định khen đẹp trai thôi, tự nhiên lại thấy dễ thương. Chiêu đánh hai mặt này không công bằng. Đơn mang visual thanh lịch, cân đối và cực kỳ sạch, gương mặt dài vừa phải, mắt sáng, mũi thẳng, môi gọn và tỷ lệ các phần rất hài hòa. Nếu trông đẹp theo kiểu có cảnh sắc, Đơn đẹp kiểu mọi đường nét đều nằm đúng chỗ. Cậu ấy giống như một bộ phận thiết kế nhân vật kiểm tra trước khi xuất bản. Điểm mạnh của Đơn là hợp nhiều concept, tóc mềm và trang phục pastel tạo cảm giác dịu, gần gũi, tóc vuốt gọn cùng suit tối, lại chuyển sang trưởng thành, sang và hơi xa cách. Cậu ấy đặc biệt hợp với blazer hoặc áo khoác phông dài. Nhiều người mặc đồ rậm trông giống như mượn áo anh họ, Đơn mặc vào giống như áo đó được sinh ra có mục đích. Khi đứng chung, John và Đơn tạo ra sự đồng đều rất hiếm. Cả hai đều có chiều cao cảm nhận tốt, đường nét rõ và biết tạo dáng và giữ ánh mắt trước ống kính. Không có cảm giác một người là trung tâm, một người là đứng phụ. Trong kéo về độ mạnh, Đơn giữ lại sự thanh lịch, một người giống nét quốc đậm, một người giống đường kẻ chuẩn, ghép lại thành logo của hội. Đẹp mà còn biết mình đẹp, đứng xa một chút giống chiếc ảnh chiến dịch thời trang, đứng gần thêm chút là fandom bắt đầu lập thuyết âm mưu, chạm vai nhẹ thôi là bình luận chạy nhanh hơn tốc độ uni chạy deadline. Trong và Đơn xếp số 2 vì độ hoàn thiện visual couple cực cao, từ gương mặt, phong cách thời trang cho tới khả năng tạo dáng đều đồng bộ. Họ mang concept lạnh, sang, nổi loạn hoặc trẻ trung mà vẫn giữ được bản sắc riêng. Nhìn là nhận ra ngay, đó mới là visual có thương hiệu. Kết luận, sắc nét, thời trang, đồng đều và cực kỳ mạnh khi chụp đôi. Nhược điểm là mỗi lần hai người xuất hiện cùng nhau, fandom phải chọn xem nên nhìn Trong trước hay là nhìn Đơn trước, rồi cuối cùng lựa chọn trưởng thành là xem clip 12 lần. Số 1, Paul và Puin. Paul Puin đứng đầu vì họ sở hữu thứ mà mỗi cặp visual đều muốn có, mỗi người đẹp theo một hướng rất riêng, nhưng đặt cạnh nhau lại tạo ra cảm giác hoàn chỉnh. Paul có nét đẹp nam tính, ấm và mạnh, Puin có nét sang, nét thanh và linh hoạt. Một người giống như nhân vật bước ra từ truyện tình, có cảnh lái xe dưới mưa, một người giống người ngồi ghế bên cạnh, nhìn sang một cái là khiến khán giả quên luôn đường về. Paul có gương mặt rộng vừa phải, lông mày rõ, mắt sâu, mũi thẳng và nụ cười rất có sức nặng. Khi không cười, cậu ấy mang cảm giác điềm tĩnh, nam tính và hơi khó gần. Nhưng chỉ cần cười, đặc biệt là nụ cười rộng, toàn bộ vai chuyển sang ấm áp ngay lập tức. Đây là kiểu visual khiến người ta tự nguyện bị lừa. Ảnh tỉnh thì nghĩ nam thần lạnh lùng, xem hậu trường lại thấy ủa sao hiền dữ vậy. Đường nét của Paul có độ khỏe, rất hợp suit, áo da và ánh sáng tương phản. Phần vai tạo cảm giác vững, nên trong khung hình đôi, Paul thường là điểm neo thị giác trước khi mắt bạn trôi sang người bên cạnh và gặp các vấn đề lớn hơn. Puin là vấn đề lớn hơn đó. Puin sở hữu gương mặt có độ thanh rất đặc biệt, mắt dài, mí to, mũi gọn và môi đẹp, đường cằm tinh tế. Visual của cậu vừa có thể trẻ vừa có thể sang, tùy cách làm tóc và biểu cảm. Để mái mềm, cười nhẹ, Puin có nét gần gũi và thông minh, vuốt tóc gọn, mặt suýt tối, ánh mắt hạ xuống một chút, cậu ấy lập tức chuyển thành vai thiếu gia lạnh lùng mà fandom rất thích tự nguyện chịu tổn thương. Gương mặt Puin bắt máy quay tốt vì nó có nhiều chi tiết nhỏ, chính diện cân đối, góc nghiêng gọn, ánh mắt thay đổi theo biểu cảm. Cậu ấy cũng hợp với nhiều màu sắc, từ đen, xám, navy tới tông sáng và pastel. Nói ngắn gọn, visual không cần visa mà vẫn xuất cảnh được mọi concept, nhưng đều đưa Paul và Puin lên số 1 không nằm ở việc ai đẹp hơn ai, nó nằm ở cách hai kiểu đẹp hỗ trợ lẫn nhau. Paul có độ rộng và mạnh,
Puyin có độ dài, thanh và tinh tế, Paul tạo cảm giác ấm, Puyin tạo cảm giác sang. Khi đến gần, gương mặt Paul làm Puyin trông càng sắc nét, còn Puyin lại khiến đường nét mạnh của Paul trở nên mềm và lãng mạn hơn. Visual của họ còn trưởng thành rõ theo thời gian, styling chắc tay hơn, suýt đẹp hơn, ánh mắt trước máy quay tự tin hơn. Fan không chỉ thấy hai người đẹp mà còn thấy họ đã lớn lên cùng nhau. Một khi theo dõi quá trình ấy, thuyền không cần cập bến, thuyền còn xây luôn chung cư. Trong Me and Thee, Paul hợp hình tượng quyền lực và có độ may đo, còn Puyin hợp phong cách sáng tạo thanh lịch. Một người giống ông chủ thương hiệu, một người giống nhiếp ảnh gia có thể khiến thương hiệu bán sạch hàng. Còn Puyin còn mạnh ở sự tự nhiên, chụp tạp chí thì sang, dự sự kiện thì nổi bật, mặc đồ đời thường mà vẫn đẹp đôi. Hai người không tranh giành spotlight tự chia đôi. Kết luận, Paul nam tính, ấm và có lực, Puyin thanh, sang và biến hóa tốt. Đứng riêng là hai visual mạnh, đứng chung là một khuôn hình có câu chuyện. Nhược điểm là sau khi xem cặp này, tiêu chuẩn đẹp đôi của bạn có thể đang tăng quá cao, làm thị trường hẹn hò ngoài đời vốn đã khó nay càng khó hơn. Mà bảng xếp hạng này cũng gây tranh luận, có người sẽ chọn Ji Nunil, Gemini Fox, Jimmy C hoặc một cặp khác vì visual đánh trúng gu riêng của mình. Nhan sắc không phải bài toán có đáp án, nó giống như chọn một ảnh đại diện vậy đó. Tưởng xong rồi, 5 phút sau lại thấy một tấm khác đẹp hơn, còn top 1 trong lòng bạn là ai? Comment tên cặp khi bạn chỉ định xem một đoạn phim cho biết, rồi tỉnh dậy phát hiện mình đã ở trong fandom đó được 3 năm. Nhớ nói luôn điểm visual nào cho thấy bạn dính nhất, để hỏi chị em còn có dữ liệu tiếp tục nghiên cứu một cách cực kỳ khách quan nha.